Hôm nay mình sẽ test cho các bạn xem là ba chất liệu cây cát sẽ tạo ra âm thanh khác nhau như thế nào. Thứ nhất, trên đây hàng phím trên đây sẽ là phím ABS, đây là hàng phím nhựa phổ thông. Tiếp tục là hàng phím nhựa PBT và tiếp tục là hàng phím cũng PBT, nhưng mà đây là cái hàng phím thấp Fluorophile. Đây các bạn thấy nó mỏng hơn, nó thấp hơn, chiều cao nó thấp hơn và đơn giản có thể là nó sẽ tạo tiếng âm thanh khác. Thì bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem. Đây là hàng phím PBT, chứ hai chất liệu tương tự nhau nhưng mà cái độ dày mỏng khác nhau thì sẽ tạo ra tiếng âm thanh khác nhau. Các bạn test xem thử nha. Tiếp tục. Đó, các bạn thấy rồi đó, thì một tiếng âm thanh sẽ ra, chất lượng nó sẽ chênh lệch một khoảng. Thì không biết là các bạn sẽ thích cái tiếng âm thanh nào, các bạn có thể cho ý kiến dưới bình luận nhé.